Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 4 năm trước, có một cô bé mất tích khi tan học. Phụ huynh luôn đứng ngoài cửa, nhưng không đón được cô ấy. Lúc đó tôi vừa mất việc, đứng bán đồ ăn vặt trước cổng trường mẫu giáo. 4 năm sau, tình cờ tôi tiếp xúc với tài liệu của vụ án năm đó. Những sự việc xảy ra khi tôi bán hàng, dần dần rõ ràng trong đầu tôi. Vào khoảnh khắc này, tôi bỗng nhận ra một sự thật đáng sợ. Tên của cô bé là Tiểu Cam. Cô ấy luôn được mẹ dắt tay mua một cái bánh đậu đỏ ở quán tôi, sau đó lên một chiếc xe nhỏ rời đi. Ngày 12 tháng 7 năm 2020, ngày hôm đó trời mưa rất to. Xe cộ đông đúc, trong thời tiết như vậy, trường mẫu giáo thường chia học sinh thành 2 đợt ra ngoài cổng, cách nhau khoảng 20 phút. Lớp của Tiểu Thành, cả hai lớp được xếp vào đợt thứ 2 ra ngoài cổng. Nhưng khi tất cả học sinh trong lớp ra về, Tiểu Thành vẫn chưa vào. Sau đó, giáo viên tìm khắp trường, nhưng không thấy Tiểu Cam đâu. Trong suốt thời gian tan học, mẹ Tiểu Cam vẫn đứng ngoài nhưng cũng không thấy cô bé. Sau đó, nhà trường nghĩ rằng chắc chắn cô bé đã đi theo nhóm học sinh đầu tiên ra ngoài. Nhưng sau khi nhà trường và cảnh sát kiểm tra hồ sơ quét mặt và video giám sát, không hề thấy dấu hiệu Tiểu Cam đã ra ngoài. Và buổi chiều tối hôm đó, trời mưa rất lớn. Tiểu Cam đã mất tích như vậy. Sau đó 4 năm trôi qua, Tiểu Cam vẫn không được tìm thấy. Trường mẫu giáo lúc đó đã bị phá hủy. Trong 4 năm đó, tôi đã trở thành một trợ lý cảnh sát. Một lần tôi được giao nhiệm vụ sắp xếp hồ sơ trong sở cảnh sát. Tôi tình cờ tìm thấy hồ sơ vụ mất tích của Tiểu Cam năm đó. Mở ra xem những chi tiết trong đó, kết hợp với những gì tôi đã trải qua, tôi dần dần nhận ra một sự thật đáng sợ và đầy rùng rợn. Ngày 21 tháng 7 năm 2020, đó là khi tôi đứng trước cổng trường mẫu giáo, ngày cuối cùng bán hàng. Kể từ khi Tiểu Thành bị mất tích, ba mẹ cậu ấy luôn đứng trước cổng trường gây rối. Nhưng hôm đó ba mẹ cậu ấy không xuất hiện. Lúc đó tôi nghe nói họ đã nhận được khoản bồi thường lớn từ trường mẫu giáo. Chiều hôm đó tôi thu dọn đồ đạc, cảm thấy trong lòng rất buồn. Đến khi một cậu bé gọi tôi là chị. Chị còn ở đây à? Chị sắp đóng hàng rồi à? Hôm nay không ăn được rồi. Tôi không phải đến để ăn đâu. Tôi đến để đưa tiền cho chị. Tiền gì vậy? Tiểu Cam nói với tôi hôm thứ 3 tuần trước rằng cậu ấy đã mua đồ ở đây nhưng chưa trả tiền. Bảo tôi sau giờ học mang tiền tới đưa cho chị. Hôm đó mưa quá lớn tôi đã về nhà. May mà hôm nay chị vẫn còn ở đây. Cậu bé nói là Tiểu Cam à? Đúng vậy, hôm thứ 3 tuần trước chính là ngày Tiểu Cam mất tích. Hôm đó cậu ấy không xuất hiện ở quầy bán bánh đậu đỏ của tôi, cũng không có chuyện chưa trả tiền. Mà tôi còn nhớ rõ là trước khi tan học, trường không cho học sinh ra ngoài. Cậu ấy sao có thể ra ngoài sớm như vậy? Cậu bé ngớ ngẩn. Cậu bé nhìn tôi với ánh mắt lạ lắm. Chị ơi, chắc chắn Tiểu Cam gặp chuyện rồi phải không? Tôi gật đầu. Cậu bé thở dài, nói, chị ơi, Tiểu Cam rất thích ăn bánh đậu đỏ chị làm đấy. Thế rồi sao? Nhưng thực ra cậu ấy chưa bao giờ ăn được chiếc bánh ấy. Khi nhớ lại cảnh đó, tôi chú ý đến một chi tiết. Trong báo cáo và bản khai có ghi rõ video giám sát và hồ sơ quét khuôn mặt của Tiểu Cam. Có thể do hình ảnh bị chồng lấp hoặc có điểm mù, nên có thể đã bị bỏ sót. Do đó, trong vụ án này, chứng cứ quan trọng về việc Tiểu Cam ra khỏi trường sau giờ học là từ lời khai của mẹ cậu ấy. Sau khi nhóm học sinh đầu tiên ra ngoài và đến khi nhóm học sinh cuối cùng rời đi, tôi không hề thấy Tiểu Cam và chỉ có lời khai này đã đổ toàn bộ trách nhiệm lên chính gia đình cậu ấy. Vào lúc đó, cảnh sát chắc chắn đã tiến hành nhiều lần kiểm tra và thăm dò và đã chọn tin vào lời nói của mẹ Tiểu Cam. Nhưng lời khai không quan trọng bằng chứng vật lý nếu mẹ cậu ấy đã nói dối. Nhiều ký ức bất chợt tràn về. Tôi nhớ lúc đó tôi đã lớn tiếng chất vấn cậu bé. Điều này có ý nghĩa gì? Có thể đã không ăn bánh đậu đỏ sao? Làm sao có thể, cậu ấy mỗi ngày đều đến mua. Cậu ấy nói bánh đậu đỏ của tôi rất ngọt. Cậu ấy còn nói điều thú vị nhất mỗi ngày là: nhưng chị ơi, cậu bé cắt lời tôi. Cậu thực sự thấy cậu ấy ăn vào miệng sao? Chính câu nói này biến thành những giấc mơ tỉnh táo trong suốt cuộc đời còn lại trong của tôi luôn lặp đi lặp lại cậu ấy đến mua bánh đậu đỏ mỗi ngày.
Cậu ấy sẽ xuất hiện đúng giờ khi trung tan học vang lên. Cậu ấy chạy lon ton đến quầy của tôi, trở thành khách hàng trung thành đầu tiên mua bánh đậu đỏ đến quầy của tôi. Trở thành khách hàng trung thành đầu tiên mua bánh đậu đỏ mỗi ngày, rồi đưa cho 2 đồng tiền xu. Cảm ơn chị. Cảm ơn chị. Sau khi nhận được bánh đậu đỏ, cậu ấy nâng chiếc bánh như báu vật, ôm nó trong tay, cẩn thận đi về phía mẹ. Cuối cùng lên chiếc ông tô nhỏ. Cậu ấy thực sự chưa bao giờ ăn chiếc bánh đậu đỏ ấy trước mặt tôi. Dù chỉ là cắn một miếng nhỏ. 2 câu hỏi này tôi đã suy nghĩ rất lâu mà vẫn không hiểu. Câu hỏi đầu tiên là tại sao Tiểu Cam lại phải kéo cậu bé đưa cho tôi 2 đồng tiền? Câu hỏi thứ hai là Tiểu Cam mỗi ngày đều đến mua bánh đậu đỏ. Tại sao cậu ấy lại không ăn nhỉ? Tôi luôn cảm thấy vụ án ngày xưa chắc chắn ẩn chứa một sự thật đáng sợ. Theo yêu cầu của tôi về bệnh tình, lãnh đạo cuối cùng đã phê duyệt, yêu cầu anh Lưu, người phụ trách vụ án này lúc đó, hợp tác với tôi để khởi động lại cuộc điều tra vụ án này. Không ngờ ngay khi gặp anh Lưu đã tiết lộ cho tôi một sự thật gây sốc. Chuyện này vợ chồng họ thật sự giỏi giang lắm. Tôi phải đến thăm lại nhà của họ mới phát hiện ra. Khi tôi vừa bước vào cửa, thấy ban công của họ, tôi đứng sững lại. Trên ban công không có rất nhiều quần áo của trẻ con. Bạn nói đi, đứa trẻ mất tích lâu như vậy, sao trên ban công lại vẫn có một hàng quần áo trẻ em vừa giặt xong? Cha mẹ nó ban đầu không chịu nói, lúng túng muốn thay đổi đề tài. Nhưng chuyện này làm sao tôi có thể không làm rõ? Sau khi tôi nhấn mạnh 3 lần, họ mới nói cho tôi biết những quần áo đó không phải của Tiểu Cam, mà là của em gái Tiểu Cam. Nghe xong sự thật này, tôi bừng tỉnh hiểu ra. Tiểu Cam lại có một cô em gái, vậy thì mọi thứ có lẽ đã có thể giải thích rõ ràng. Vì vậy tôi điên cuồng hồi tưởng lại, chiều hôm đó khi Tiểu Cam mất tích, ai đã từng đến đây mua bánh đậu đỏ của tôi? Mua trước khi tan học. Và tuổi của họ nhỏ hơn Tiểu Cam. Lặp đi lặp lại, lúc này tôi bỗng nhớ ra có một người phù hợp. Đó là một cô bé mà tôi chưa từng gặp. Cô bé này hình như không phải là học sinh của trường này, tôi không nhớ được cô ấy mặc gì. Nhưng tôi nhớ một điều, cô ấy đã trả tiền. Và tuổi của cô ấy chắc cũng đủ để vào mẫu giáo. Tại sao cô ấy có thể chạy ra ngoài trước giờ tan học? Liệu tôi có phán đoán sai không? Không. Chắc chắn là có điều gì đó tôi chưa nghĩ đến. Bỗng dưng tôi nghĩ đến một vụ việc 4 năm trước. Tiểu Cam không mua bánh đậu đỏ, nhưng lại ngồi với tôi và nói chuyện rất lâu. Chị ơi, hôm nay mẹ em sẽ đến muộn. Em có thể ngồi đây một chút được không? Khi nghe tôi đồng ý, cô bé cẩn thận ngồi bên cạnh tôi. Lúc tan học, người đến mua bánh rất đông. Cô bé ấy nhìn chằm chằm vào tôi đang bận rộn. Khi tôi không kịp làm, cô bé còn ngoan ngoãn cho tôi vài chiếc túi đựng. Khi xong việc, tôi thấy cô bé ngồi yên tĩnh bên cạnh. Tôi lấy một chiếc bánh đậu đỏ đưa cho cô bé. Cô bé cười ngọt ngào, nhưng lại lắc đầu. Chị ơi, hôm nay em không ăn. Chị ăn đi, cái này không lấy tiền đâu. Nhưng mẹ em bảo không thể tùy tiện nhận đồ của người khác. Đây đâu phải là tùy tiện. Vừa giúp chị xong mà, đây là lương của em mà. Thật không à? Cảm ơn chị. Cô bé vui mừng nhận lấy, chăm chú nhìn chiếc bánh trong tay. Thật là ngon. Vị ngọt của sữa, vỏ bánh giòn giòn, nhân đỏ đỏ. Cô bé thưởng thức chiếc bánh như một báu vật. Nếu không phải tôi quen cô ấy, chắc tôi đã nghĩ cô bé là lần đầu tiên ăn. Lúc đó tôi không nhận ra. Thật ra đó là lần đầu tiên cô ấy ăn. Sau này Tiểu Cam nói với tôi, hôm nay cô ấy đã cãi nhau với em gái. Mẹ bảo là lỗi của cô ấy. Vì vậy bố mẹ hôm nay không có ý định đón cô ấy. Nghe vậy tôi rất ngạc nhiên, nên tôi quyết định đưa cô bé về nhà. Chị ơi, khi em lớn lên, em sẽ mua hết tất cả bánh của chị, để chị không phải vất vả nữa. Cô bé vui vẻ khi tôi đưa cô bé về. Cô bé nhảy nhót về nhà, cả quãng đường nói chuyện với tôi. Khi đến dưới nhà cô bé, tôi dừng bước. Cô bé quay lại nhìn tôi, có chút không nỡ. Cảm ơn chị. Cảm giác có người bảo vệ thật tuyệt. Em thật mong chị sẽ luôn bên cạnh em. Yên tâm, chị sẽ luôn ở cổng mỗi ngày. Muốn ăn thì cứ đến bất cứ lúc nào. Nhanh về đi. Tôi nhìn theo cô bé lên lầu. Cô bé gõ cửa căn hộ ở tầng 3 bên trái. Qua cửa sổ của căn nhà, tôi nhìn thấy ánh sáng bên trong sáng chói, không khí ấm áp. Nhưng khi Tiểu Cam mở cửa, ánh sáng trong mắt cô bé biến mất.